Xin chào các bạn. Chúng ta vào buổi học ngày hôm nay. Bây giờ các bạn mở file xuất nhập khẩu. Các bạn mở folder đề tuyển dụng. Buổi trước là chúng ta đã chữa xong cái đề là bài test cho nhân viên xuất nhập khẩu. Bây giờ hôm nay chúng ta sẽ chữa tiếp một cái đề nữa là đề vị trí nhân viên kinh doanh xuất nhập khẩu. Các bạn mở đề này ra. Chúng ta xem phần câu 1. Lập một phương án kinh doanh cho mặt hàng gạo hạt dài 5% với giá đầu vào là 10 triệu đồng trên 1 tấn. Bán giá phốp tại cảng Hồ Chí Minh, các chi phí khác có thể giả định, đảm bảo lợi nhuận là 5%, cho biết giá bán bằng USD. Lần trước là chúng ta học về tính giá vốn nhập khẩu, thì cái giá tính thuế nhập khẩu là giá ship. Còn đối với xuất khẩu ấy thì cái giá tính thuế xuất khẩu là giá FOB hay gọi là giá phốp. Trước khi học về cái đề này thì bây giờ chúng ta sẽ ghi một số công thức. Tính thuế xuất khẩu. Trước tiên là giá FOB. Giá FOB thì bằng cái gì? Bằng giá CIF trừ đi insurance trừ đi freight thì gọi là giá phốp. Giá phốp thì còn có một tên gọi khác gọi là giá tính thuế xuất khẩu. Hoặc là bằng, nếu mà chúng ta xuất x work thì nó sẽ bằng giá x work cộng với x work charge thì sẽ ra được giá phốp. Thuế xuất khẩu thì sẽ bằng giá phốp nhân với phần trăm thuế xuất khẩu. Bây giờ mình sẽ vào một cái ví dụ cụ thể. Thế giả sử như bây giờ mình xuất khẩu một lô hàng là như sau. Giả sử bây giờ mình xuất khẩu mặt hàng gạo và mặt hàng điện thoại. Mình xuất khẩu gạo là 1.000 tấn gạo. Điện thoại là mình xuất khẩu là 50 chiếc. Đơn giá của một tấn gạo ví dụ là 100 USD. Đơn giá của điện thoại ví dụ là bằng 200 USD. Thế tổng tiền của chúng ta sẽ bằng ở đây là 1.000, 2 số 0 nữa tức là 100.000 đô. Và bên dưới là bằng 10.000 USD. Và tổng giá trị hợp đồng của chúng ta là bằng 110.000. Lô hàng này chúng ta xuất khẩu theo điều khoản ví dụ CFR, xuất CFR. Biết rằng mặt hàng gạo chúng ta là bị đánh thuế xuất khẩu giả sử là 2%. Mặt hàng điện thoại bị đánh thuế xuất khẩu là 0%. Bây giờ mình sẽ tính thuế xuất khẩu cho từng mặt hàng. Biết rằng Ocean Freight cứ vận chuyển của chúng ta là bằng 1.000 đô la. Trước tiên thì chúng ta sẽ phải tính giá phốp. Mà muốn tính được giá phốp thì chúng ta phải tính được cước phí vận chuyển cho từng mặt hàng. Bây giờ mình sẽ phải phân bổ cước phí. Bây giờ mình sẽ phân bổ theo số lượng hay theo đơn giá. Bởi vì số lượng của chúng ta ở đây nó không đồng nhất, một cái là tấn, một cái là chiếc. Vậy thì chúng ta sẽ phân bổ theo đơn giá. Thứ nhất là cước phí cho gạo thì bằng tổng cước phí là 1.000 chia tổng giá trị hợp đồng là 110.000. Xong rồi chúng ta nhân với đơn giá
và số lượng của mặt hàng gạo, tức là nhân 1.000 nhân 100, tức là nhân với 100.000. Giả sử kết quả của chúng ta tính ra là bằng 900 USD. Tương tự cước cho điện thoại thì cũng bằng 1.000 là cước phí chia cho tổng giá trị hợp đồng là 110.000. Sau đó nhân với đơn giá và số lượng của mặt hàng điện thoại, tức là nhân 50 nhân 200 thì bằng 10.000 nhân 10.000, giả sử là bằng 100 USD. Sau đó chúng ta sẽ tính giá phốp FOB của gạo. Giá phốp thì bằng giá CFR của gạo là bằng 100.000 trừ đi cước của gạo là trừ đi 900, ví dụ là bằng A. Tiếp theo là giá FOB của điện thoại thì bằng là giá CFR của điện thoại là 10.000 trừ cước vận chuyển của điện thoại là bằng 100, giả sử là bằng B. Như vậy thuế xuất khẩu của gạo bằng giá phốp của gạo nhân phần trăm thuế xuất khẩu, tức là bằng A nhân với mặt hàng gạo chúng ta để là 2% nhân với 2%. Tương tự thuế xuất khẩu của điện thoại thì bằng B nhân với 0%. Như vậy là chúng đã xong cái công thức tính thuế xuất khẩu đối với trường hợp mà xuất CFR. Thế bây giờ giả sử như lô hàng chúng ta, trường hợp này là chúng ta xuất khẩu theo khoản X-Work, xuất X-Work, và cái chi phí X-Work charge là bằng 1.000 đô. X-Work charge thì bao gồm tracking cộng với chi phí local charge ở cảng Hải Phòng, gộp lại bằng 1.000 đô. Bây giờ mình sẽ tính thuế xuất khẩu cho từng mặt hàng. Thì trước tiên là mình cũng sẽ phân bổ cước phí của gạo theo tổng giá trị giá hợp đồng là lấy 1.000 chia 110.000 nhân 100.000 bằng 900, điện thoại thì bằng 100 đô. Giá phốp thì bằng cái gì? Giá phốp thì bằng giá X-Work cộng với X-Work charge. Và giá X-Work của gạo thì bằng bao nhiêu? Giá X-Work của gạo bằng 100.000 cộng với X-Work charge. X-Work charge của gạo là tức là cước của gạo là bằng 900. Vậy thì chỗ này chúng ta sẽ sửa thành dấu cộng. Cộng 900 là bằng A. Tương tự giá phốp của điện thoại thì bằng giá X-Work là bằng 10.000 cộng với cước của điện thoại là tức X-Work charge của điện thoại là bằng 100. Chỗ này mình sẽ sửa thành dấu cộng. Tương tự thuế xuất khẩu gạo thì bằng A nhân 2% và của gạo bằng A nhân 2% và của điện thoại thì bằng B nhân 0%. Như vậy là tôi đã giới thiệu xong cho các bạn về cái công thức tính thuế nhập khẩu đối với trường hợp là giá phốp. Bây giờ chúng ta sẽ sang phần tiếp theo. Các bạn mở cái đề tuyển dụng ra. Chúng ta quay lại cái đề tình huống thực tế này. Lập một phương án kinh doanh cho mặt hàng gạo hạt dài 5% với giá đầu vào là 10 triệu đồng trên 1 tấn. Các chi phí giả định hay cho biết giá bán bằng USD. Bây giờ các bạn mở file xuất nhập khẩu ra. Các bạn kéo xuống dưới cùng. Các bạn mở file Excel tính giá vốn XK. Đây là một cái file tính giá vốn xuất khẩu mà cho tôi biên soạn ra. Bây giờ giả sử chúng ta xuất khẩu một lô hàng là laptop và điện thoại. Số lượng là 100 và 50, đơn giá là 55 và 120 và giá mua vào. Giá mua vào tức là như nào? Tức là bây giờ chúng ta là một công ty thương mại, chúng ta mua hàng ở trong nội địa và chúng ta xuất khẩu sang bên nước ngoài. Ví dụ chúng ta mua vào là hết là tổng giá trị hợp đồng là 11.500 và đây là giá mua tại xưởng của người bán tại Việt Nam. Thế vậy thì bây giờ chúng ta sẽ bán giá X-Work bao nhiêu thì mình sẽ có lãi. Mình dự kiến rằng là cái đơn giá bán ra mình sẽ lãi thêm 10%. Thì các bạn đơn giá bán ra các bạn lấy đơn giá là 55 đô, các bạn nhân đến 1.1 thì sẽ ra được cái giá bán tăng thêm 10%.
Tương tự bên dưới cũng thế. Điện thoại các bạn lấy 120 nhân 1.1. Thành tiền x quốc bán ra thì bằng đơn giá nhân số lượng. Các bạn lấy đơn giá bán ra tăng thêm 10% nhân số lượng thì sẽ ra được thành tiền x quốc bán ra. Và tổng giá x quốc bán ra là 12.650. Như vậy thì mình bán với giá x quốc là 12.650, vậy thì mình sẽ lãi là bao nhiêu? Có phải là mình lấy 12.650 mình trừ đi 11.500 không? Chưa đủ. Chúng ta phải tính tiếp các chi phí khác liên quan. Ví dụ như bây giờ chúng ta mua x quốc là 11.500 đô thì chúng ta không có tiền thì chúng ta phải đi vay ngân hàng. Mà đi vay ngân hàng thì chúng ta phải chịu tiền lãi suất. Thì giả sử ở đây chi phí lãi vay ngân hàng là vay 90% tổng giá trị 11.500, thời hạn 3 tháng với lãi suất là 8% trên 1 năm. Thì công thức tôi đã đặt sẵn 90% của D10 tức là của 11.500 nhân 8% của 12 và nhân đến 3 tháng. Và chi phí lãi vay ngân hàng là 207 đô. Vậy thì cái lợi nhuận trước thuế thu nhập doanh nghiệp của chúng ta thì sẽ bằng doanh thu trừ đi chi phí và trừ đi các chi phí quản lý. Cụ thể ở đây là tôi lấy tổng doanh thu bán của mình là 12.650 trừ đi các chi phí gồm có: thứ nhất là D10 là giá mua vào, thứ hai là trừ đi 2% của F10. 2% của F10 là cái gì? Là cái chi phí quản lý. Tôi dự kiến cái chi phí quản lý của tôi là mất 2% tổng giá bán ra. Cái chi phí này là chi phí trả lương cho nhân viên kinh doanh, thuê mặt bằng điện nước. Và cuối cùng là chi phí trừ đi G8. G8 là chi phí lãi vay ngân hàng là 270 đô. Vậy thì tôi sẽ ra được là cái chi phí ra được cái lợi nhuận trước thuế là 690 đô. Trước thuế này là trước thuế thu nhập doanh nghiệp. Như vậy nếu tôi bán với giá là 12.650 thì tôi sẽ lãi dự kiến trước thuế là 690 đô. Thế giả sử như bây giờ sau khi mình chào giá x quốc là 12.650 nhưng đối tác họ không muốn mua theo giá phốp, họ không muốn mua theo giá x quốc mà đối tác họ lại muốn mua theo giá phốp ở cảng Hải Phòng, thì làm thế nào để chúng ta có được giá phốp bây giờ? Giá phốp thì bằng giá x quốc cộng với x quốc charge. X quốc charge là bao gồm tracking và local charge. Thì tôi giả sử cái phí tracking từ kho chúng ta tới cảng Hải Phòng là khoảng 300 đô. Con số 300 này thì chúng ta sẽ gọi điện cho bên vận chuyển để chúng ta check giá. Bây giờ chúng ta sẽ phân bổ ra. Ở đây là tôi phân bổ theo số lượng. Để 300 chia cho tổng số lượng là chia cho 150 nhân 100 là ra được tracking của mặt hàng A. Tương tự tracking của mặt hàng B cũng bằng 100. Local charge ở cảng Hải Phòng tôi dự kiến là bằng 200 đô. Và tôi cũng sẽ phân bổ theo số lượng. Vậy thì giá x quốc thì bằng cái gì? Giá x quốc mặt hàng A thì bằng giá x quốc bán ra mặt hàng A, tức là của mặt hàng laptop, cộng với tracking mặt hàng A và cộng với local charge mặt hàng A, thì sẽ ra được là giá x quốc giá phốp của mặt hàng A. Tương tự bên dưới là giá phốp của mặt hàng B thì bằng giá x quốc bán ra là 6.600 cộng với tracking mặt hàng B và cộng với local charge mặt hàng B, thì sẽ ra được là giá phốp của mặt hàng B. Và tổng giá phốp của chúng ta tính ra là bằng 13.150. Như vậy mình bán giá 13.150, vậy thì mình sẽ lãi là bao nhiêu? Các bạn chú ý là khi mình bán theo giá phốp thì người bán chúng ta phải chịu thêm chi phí thuế xuất khẩu. Bây giờ mình phải tính tiếp là cái thuế xuất khẩu là bao nhiêu tiền. Thế giả sử như ở đây thuế xuất khẩu của chúng ta mặt hàng A là 2%, mặt hàng B là 0%. Vậy thì cái chi phí thuế xuất khẩu sẽ bằng giá phốp mặt hàng A nhân 2%, tức là P8 nhân 2%. Giá thuế xuất khẩu mặt hàng B thì bằng giá phốp mặt hàng B nhân 0%. Và sẽ ra được tổng tiền thuế. Tổng thuế thường hai loại thuế cộng với nhau. Vậy thì lợi nhuận của chúng ta bằng cái gì? Trường hợp khi mình xuất khẩu theo giá 13.150, vậy thì cái lợi nhuận của chúng ta thì sẽ bằng doanh thu là 13.150 trừ đi toàn bộ chi phí, gồm có chi phí giá x mua vào, chi phí lãi vay ngân hàng, chi phí tracking, chi phí local charge, chi phí tổng thuế và chi phí quản lý mất 2% của giá bán. Vậy thì chúng ta sẽ ra được là lợi nhuận trước thuế là 552.3 đô khi mình bán theo giá phốp là 13.150 đô. Tương tự, sau khi mình chào giá phốp này mà đối tác họ lại yêu cầu giá CFR, thì lúc này chúng ta sẽ phải làm gì? Làm sao để có được giá CFR bây giờ? Thì chúng ta sẽ phải liên hệ với công ty vận chuyển để xin giá Ocean Freight.
Thì giả sử Ocean Freight từ cảng Hải Phòng sang cảng Ninh Bô Trung Quốc tổng là hết là 1.000 đô chẳng hạn. Đây là mặt hàng A, đây là mặt hàng B. Tổng là 1.000 đô. Ocean Freight từ cảng Hải Phòng sang cảng bên Ninh Bô Trung Quốc. Bây giờ tôi sẽ phân bổ cước phí bằng 1.000 chia cho tổng số lượng là 150 nhân với 100. Tiếp theo, Ocean Freight của mặt, xin lỗi các bạn, chỗ này là bị nhầm, nhân 18 chia cho bằng 1.000 chia cho 150 và nhân với 100 bằng 666.7. Và tương tự mặt hàng B thì bằng 1.000 chia cho tổng cước phí và nhân với 50. Sau khi tính được Ocean Freight rồi, bây giờ mình sẽ tính giá CFR. Giá CFR thì bằng cái gì? CFR mặt hàng A và mặt hàng B. CFR thì bằng giá FOB mặt hàng A là 6383.3 cộng với Ocean Freight thì sẽ được giá CFR. Mặt hàng B cũng tương tự thì bằng giá FOB mặt hàng B và cộng với Ocean Freight mặt hàng B thì sẽ ra được giá CFR. 7050 là giá FOB cho 100 chiếc laptop. Vậy thì một chiếc thì sẽ bằng 7050 chia cho 100 bằng 70.5. 7100 là giá CFR cho 50 chiếc điện thoại. Thì lấy cái số này chia cho 50 là ra 142 đô. Đúng rồi. Như vậy là tôi đã vừa hướng dẫn xong cho các bạn cái công thức mà chúng ta tính chi phí, tính giá vốn xuất khẩu. Và các bạn chịu khó các bạn nghiên cứu lại cái bảng Excel này của chúng ta. Như vậy là chúng ta đã làm xong câu số 1. Các bạn chỉ cần thay mặt hàng laptop hoặc điện thoại thành mặt hàng gạo hạt dài thôi. Và cái giá Xbox mua vào là 10 triệu đồng. Và tất cả các chi phí khác các bạn giả định ra như trong bảng Excel của chúng ta. Thế là các bạn sẽ làm được cái câu số 1 này. Bây giờ chúng ta sang câu số 2 là lập một bản chào hàng bằng tiếng Anh và lập một bản hợp đồng mua bán bằng tiếng Việt cho thêm hàng sau. Câu này thì cũng rất là dễ thôi, các bạn về nhà các bạn tự làm. Phần 25 mã là phần dịch sang tiếng Anh. Fumigation gọi là hun trùng. Hun trùng tức là gì? Tức là chúng ta sẽ phải xịt thuốc vào container để khử muối, khử mọt cho những mặt hàng là thực vật, ví dụ như là gỗ, là rau củ quả. Thì phần này dịch cũng rất là dễ, các bạn có thể lên Google các bạn dịch nhé. Ví dụ tôi dịch cho bạn một đoạn như sau. Gạo phải được hun trùng bằng khí methyl brom bởi công ty hun trùng Việt Nam với nồng độ khí là 80 g trên 1 mét khối tại 48 giờ, tại tối thiểu 48 giờ kể từ cái thời gian cân bằng tại 21 độ C. Các bạn về nhà các bạn tự dịch nhé. Bây sang phần 35 mã, phần kỹ năng xã hội. Hãy thuyết phục công ty Bình Minh tuyển dụng bạn. Thì đây là một cái vị trí, là vị trí của nhân viên sale xuất khẩu, tức là chúng ta xuất khẩu mặt hàng gạo sang bên nước ngoài. Vậy thì chúng ta hãy thuyết phục công ty tuyển dụng bạn. Thì cái câu hỏi này nó giống như việc câu hỏi là bạn hãy nêu điểm mạnh của bạn là gì. Đối với vị trí sale xuất khẩu thì theo các bạn thì chúng ta cần phải có những cái điểm mạnh gì? Thứ nhất là chúng ta cần phải nêu được lên là về khả năng tiếng Anh. Tiếng Anh của bạn ở mức độ như nào? Thứ nhất là về giao tiếp với đối tác bên nước ngoài, thứ hai là về viết email hay Skype là chúng ta phải nói lên được. Ví dụ là tôi có thể là giao dịch với đối tác bên nước ngoài qua email, qua Skype, qua gọi điện hoặc thậm chí là gặp trực tiếp khách hàng, tư vấn cho khách hàng về sản phẩm, về giá cả vân vân. Thứ hai là chúng ta sẽ nói cho khách hàng, chúng ta sẽ nói với nhà tuyển dụng là về phần kỹ năng tìm kiếm khách hàng. Ví dụ là tôi am hiểu về các trang thương mại điện tử như là Alibaba hay là Checky hay là EC21. Tôi am hiểu về cách mà quản lý gian hàng trên Alibaba, biết tìm kiếm khách hàng qua Google, qua các trang mạng xã hội như là Facebook, như LinkedIn hay là Google Cộng hay Twitter vân vân. Thứ ba là chúng ta phải nói được đấy là cái sự kiên trì và chịu được áp lực cường độ công việc cao.
Tiếng Anh, kỹ năng tìm kiếm khách hàng và sự kiên trì. Làm sale thì chúng ta phải kiên trì để theo đuổi khách hàng. Khi mà chúng ta làm lần đầu tiên thì chúng ta sẽ phải mất tầm 3 tháng đến 5 tháng chúng ta mới có được khách hàng đầu tiên, phải đòi hỏi sự kiên trì. Và nhiều khi mà chúng ta lệch nhau về múi giờ, đối tác là ban ngày nhưng chúng ta là buổi tối, đối tác họ gửi mail cho chúng ta thì lúc đấy chúng ta vào lúc buổi tối thì chúng ta vẫn phải thức để chúng ta làm việc đối tác. Thế đấy là chịu được cường độ áp lực công việc cao. Và ngoài ra là chúng ta cũng vẫn phải đi xuống xưởng. Xưởng thì cách Hà Nội khoảng tầm vài chục cây số hay 100 cây số thì chúng ta vẫn phải đi để chúng ta dẫn khách hàng đi thăm xưởng, tư vấn cho khách hàng biết về sản phẩm của công ty chúng ta. Như vậy là tôi đã chữa xong cho các bạn về cái đề tuyển dụng vị trí nhân viên kinh doanh xuất nhập khẩu. Tiếp tục. Bây giờ các bạn mở folder đề tuyển dụng ra. Trong đề này thì tôi đã chữa cho các bạn là bài đề đầu tiên và cái đề vị trí nhân viên kinh doanh xuất nhập khẩu. Ngoài ra còn một số những cái đề khác nữa. Chúng ta có thể xem để chúng ta tự tham khảo xem khả năng chúng ta có làm được hay không. Ví dụ như đề sau. Đề tuyển dụng sale logistics. Thì đối với cái đề này thì đa phần những câu hỏi thì tôi đã hướng dẫn cho các bạn rồi. Thứ nhất là vận đơn đường biển có những chức năng gì, cái này mình đã học rất là kỹ rồi. Chức năng là 5 cái chức năng tất cả. Chức năng thứ nhất là một biên la nhận hàng của người vận chuyển. Chức năng thứ hai là một chứng từ sở hữu hàng hóa. Chức năng thứ ba là dùng để làm thủ tục hải quan và xin các loại giấy phép xuất nhập khẩu. Thứ tư là một chứng từ thanh toán tiền qua ngân hàng theo phương thức LC. Thứ năm là dùng để lấy lệnh giao hàng. Vận đơn thì có 3 bản vận đơn gốc và giao cho những ai? Thì có 3 bản vận đơn gốc và bản số 1 là giao cho shipper, bản số 2 là giao cho consignee và bản số 3 là giao cho carrier. Điều khoản CF là gì và người mua và người bán có trách nhiệm và rủi ro như nào thì cái này tôi đã dạy cho các bạn vào bài đầu tiên rồi. Anh chị hiểu thế nào là logistics và công ty logistics? Câu hỏi này thì tôi đã hướng dẫn cho các bạn vào bài học đầu tiên. Tổn thất chung trong vận tải đường biển là gì? Ví dụ như sau này. Bây giờ tàu biển chở container, bây giờ gặp bão, tàu có khả năng bị chìm bởi vì rất là nặng. Lúc này thuyền trưởng sẽ ra lệnh vứt bỏ một số thùng container chở hàng xuống biển để giảm tải trọng cho tàu để đảm bảo an toàn. Thì những cái container bị vứt xuống biển đấy thì đấy gọi là tổn thất chung. Nếu anh chị là nhân viên sale logistics của công ty thì anh chị sẽ giới thiệu với khách hàng như thế nào về công ty của mình. Đấy thì cái về phần câu 6 này thì tôi sẽ gửi cho các bạn tài liệu về sales logistics và email cho các bạn. Câu số 7. Nhập khẩu một lô hàng trị giá bằng này, bảo hiểm là bằng này, phí tàu bằng này. Hãy tính tổng thuế. Câu này rất là dễ rồi. Trước tiên là chúng ta sẽ phải tính giá ship. Giá ship thì bằng cái gì? Bằng 5.000 bằng giá mua này, 400.000 này, cộng bảo hiểm 5.000 này, cộng phí tàu 300 này. Xong rồi tính thuế nhập khẩu thì bằng giá ship nhân với 25%. Thuế tiêu thụ đặc biệt thì bằng giá ship cộng thuế nhập khẩu đóng hoặc lại nhân với thuế tiêu thụ đặc biệt tức là nhân 50%. Và tương tự tính thuế VAT. Phần dịch này thì các bạn có thể bỏ qua bởi vì đây là cái đề này mình soạn lại thôi. Câu số 9 thì cũng bỏ qua, câu này cũng rất đơn giản. Hãy nêu 2 trường hợp bạn phải thay đổi chiến thuật để có thể đạt được thành công. Câu này chỉ tách các bạn về phần kỹ năng mềm. Câu số 10 là theo bạn kỹ năng cần thiết nhất của sale để có thể chốt một thương vụ là gì? Thì theo kinh nghiệm của bản thân tôi ấy, là để chốt một thương vụ thì chúng ta khi mà chúng ta bán hàng mà chúng ta thấy được khách hàng họ có những cái biểu hiện, ví dụ như là họ hỏi sản phẩm của chúng ta này, họ hỏi về giá này, hỏi về chất liệu này, hỏi về có đẹp hay không này, thì lúc đấy là những biểu hiện cho thấy khách hàng họ đang quan tâm đến sản phẩm của mình. Thì ngay lúc đấy thì mình phải đưa ra những cái phương án để chốt khách hàng. Ví dụ như là mình có thể đưa ra khuyến mại, đưa ra giá rẻ này. Ví dụ sau này, chị ơi là cái áo này ở cửa hàng em là đang là cái áo cuối cùng và áo này rất là hợp với mái tóc của chị hay là với kiểu dáng của chị phải mua ngay, không thì không có hàng đâu chẳng hạn. Hoặc ví dụ như là cái áo này chỉ tháng này thôi mới đang có chương trình khuyến mại giảm giá, chị phải mua ngay, không thì tháng sau hết chương trình khuyến mại. Đối với kinh nghiệm của bản thân tôi ấy, thì đây là những kỹ năng để chốt khách hàng. Câu hỏi tiếp theo là hỏi EBS và CIC là gì? Cái này mình đã học rất là kỹ rồi. EBS là phí biện xăng dầu, CIC là phí mất cân bằng vỏ container. Trong điều kiện FOB thì người bán chịu những phí này đúng không? Thì trong điều kiện FOB không phải cái bán chịu phí này mà do thỏa thuận giữa các bên. Trong thực tế thì thông thường ai là người vận chuyển đường biển thì người đấy sẽ phải trả cái phí này cho hãng tàu. Nhưng nếu như mà người bán và người mua có thể thỏa thuận được với nhau ai là người thanh toán thì không kỳ theo sự thỏa thuận của các bên, chứ không nhất thiết là ai vận chuyển đường biển thì người đấy phải trả cho hãng tàu.
Câu hỏi tiếp theo là khi lựa chọn bất kỳ điều khoản nào cho Incoterm thì cần chú ý những gì khi xảy ra mâu thuẫn? Thì đối với cái câu hỏi này thì trước tôi cũng đã hướng dẫn cho các bạn rồi. Thì khi mà người bán và người mua thỏa thuận với nhau thì cần phải chú ý là tất cả những cái phụ phí trong vận chuyển thì chúng ta cần phải nêu rõ ai là người thanh toán ngay từ đầu. Ví dụ như bây giờ nhập ship, bình thường nhập ship thì người bán họ vận chuyển đường biển thì họ sẽ trả cái chi phí airbag cho hãng tàu. Nhưng nếu như bây giờ nhập ship nhưng người bán họ lại không trả, bây giờ hãng tàu họ lại thu của người mua chúng ta. Tự nhiên người mua chúng ta lại phát sinh thêm cái chi phí trong khi lúc đầu chúng ta đinh ninh rằng người bán họ trả, và như thế nó xảy sinh ra mâu thuẫn giữa hai bên. Thế vậy thì để đảm bảo cái việc mà không xảy ra mâu thuẫn thì tốt nhất là ngay từ đầu khi mà thỏa thuận với nhau về các điều khoản cho Incoterm thì chúng ta cần phải nói rõ là người bán và người mua ai sẽ là người trả những cái phụ phí, ví dụ như là airbag cho hãng tàu. Câu hỏi tiếp theo là trong các bước làm xuất nhập khẩu thì bước nào là quan trọng nhất? Thì cái bước số 1 đấy là cái bước giữa người bán và người mua thỏa thuận với nhau về các điều khoản cho Incoterm, thì cái bước này là bước quan trọng nhất. Tại sao lại quan trọng? Bởi vì không có cái bước này thì không thể có những bước tiếp theo được. Bước này mà không thành công thì những bước tiếp theo cũng không thể tiếp tục đàm phán với nhau được. Hai bên mà giá cả còn chưa thống nhất thì làm sao mà có bước chuyển tiền, làm sao mà có bước thuê vận chuyển được. Một câu hỏi nữa là trong cái bộ chứng từ xuất nhập khẩu thì cái chứng từ nào là chứng từ quan trọng nhất? Thì câu trả lời là vận đơn là cái chứng từ quan trọng nhất trong cái bộ chứng từ xuất nhập khẩu, bởi vì ai đứng trên mục consignee trên tờ vận đơn thì người đấy là chủ của lô hàng. Vậy thì vận đơn là cái chứng từ quan trọng nhất trong bộ chứng từ xuất nhập khẩu. Như vậy là tôi đã chữa qua cho bạn là cái đề này. Bây giờ các bạn mở folder đề tuyển dụng ra. Bây giờ đề cuối cùng tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn để các bạn về tự làm. Test nhân viên XNK. Đây là đề vị trí nhân viên xuất nhập khẩu. Câu 1 là tìm hiểu về các mặt hàng sau: gỗ dán này, MDF này, trà đen này. Câu 2 các bạn lên Google các bạn search thôi. Câu 2 là tìm các trang thương mại điện tử có nhu cầu mua mặt hàng gỗ dán và sử dụng nhiều thị trường châu Á và các web thương mại điện tử chuyên về sản phẩm trà đen. Câu số 3 là tìm 15 khách hàng ở châu Á có nhu cầu mua gỗ dán và khách hàng Trung Đông có nhu cầu mua chè. Tìm tên công ty, địa chỉ, email, điện thoại. Thời gian làm đến 4 đến 5 ngày. Cái đề này là cái đề vị trí tìm kiếm khách hàng. Thì cái đề này khó là ở câu số 3 thôi. Số 3 này cũng rất đơn giản, các bạn lên Google các bạn search các cụm từ như buổi trước. Tôi đã hướng dẫn cho các bạn cái phương pháp mà tìm kiếm khách hàng có nhu cầu mua mặt hàng than củi mùn cưa qua Google, thì các website và trên website của các doanh nghiệp thì nó sẽ có tên, email và số điện thoại. Cái đề này thì người ta cho các bạn về nhà làm 4 đến 5 ngày. Và như vậy là tôi đã hướng dẫn xong cho các bạn một số những cái đề tuyển dụng mà chúng ta đi làm. Ngoài ra còn rất nhiều đề trong file của chúng ta thì các bạn có thể về tự nghiên cứu và tự làm. Như vậy là chúng ta đã học xong về cái loại hình nhập kinh doanh. Tất cả những kiến thức về chứng từ, về thuê vận chuyển, về khai hải quan, về áp mã HS, hay là về tìm kiếm khách hàng, hay là về chữa một số đề tuyển dụng. Như vậy là buổi học của chúng ta đã kết thúc. Hẹn gặp các bạn vào buổi học lần sau.